mọi người, hôm nay Vivi sẽ ăn gà hơ mông hấp nấm. Mời mọi người ăn cùng Vivi nhá. Wow, ngon chưa? Quá nó ngon. Ngon đỉnh của chóc luôn mọi người. Trời, nó ngon, xuất sắc. Ngon quá mọi người ơi. Để ăn nhiều mà da vẫn đẹp, dáng vẫn xinh, Vi uống trà thảo mộc dưỡng nhan nha. Nó ngon.